vào ngày cưới Bố mẹ vợ hãnh diện lên ta cho chúng tôi 50 cây vàng Trong lúc nâng ly rượu mời bố mẹ hai bên Bố tôi mắc bệnh run tay nên lỡ làm rơi ly rượu Bố vợ tức giận, mặt đỏ gay đỏ gắt quát Đã bảo đừng đưa ông già lên đây, mất mặt với khách khứa quá Bố tôi tái mặt, rối rít nói lời xin lỗi Vậy mà bố vợ vẫn không chịu buông tha bồi thêm mấy câu nữa để trút giận Vợ tôi đứng ở đó tỏ vẻ khó chịu với việc bố tôi gây ra và không nói đỡ câu nào Tôi nóng mặt, không thể bình tĩnh được nữa Sẵn trên tay có ly rượu đã ném ngay xuống nền khiến tất cả mọi người đều khiếp sợ Tôi bảo không có cưới xin gì nữa và kéo bố về nhà riêng sau đó chỉ có mình Ngọc đến xin lỗi và mong tôi đừng cố chấp với bố vợ mà thiệt thân.